Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau màn thanh trừng Mập Sơn, Hứa Thanh Lê bước về cổng trại. Vừa đến nơi, hắn không kìm được nữa, phun ra một ngụm tinh huyết xuống đất, lập tức tiếng xèo xèo ghê rợn như axit ăn mòn vang lên. Một lát sau, hơi thở dần ổn định, nhờ khả năng phục hồi của viên thủy tinh tím bí ẩn, hắn bắt đầu kiểm kê chiến lợi phẩm, một miếng sắt kỳ lạ từ Mã Tứ và một khối hổ phách để vết nứt của Mập Sơn. Đúng lúc này, các thành viên cốt cán của tiểu đội Lôi Đình xuất hiện và tiến đến bàn thức ăn thịnh soạn đã được chuẩn bị sẵn. Đầu tiên là đại hán man quỷ khổng lồ với tấm khiên sắt và lang nha bổng nặng ngàn cân. Tiếp theo là nữ nhân Loan Nha quyến rũ và thanh niên thập tự với vết sẹo hình chữ thập đeo trường cung. Thấy Hứa Thanh, Loan Nha cất giọng kiểu mị trêu chọc. Đội trưởng, sao chúng ta vừa đi ra ngoài một chuyến, ngài đã có thêm một đứa con? Chẳng lẽ lần này người gọi chúng ta trở về là muốn nói cho mọi người biết người ở bên ngoài gạt chúng ta lưu lại một đứa con hay sao? Lôi Đội bỏ qua lời đùa, ông chính thức giới thiệu từng người. Man quỷ, luyện thể tầng 3, sức mạnh vô địch. Loan Nha, ngưng khí tầng 3, dùng độc và điều khiển thú. Và thập tự, ngưng khí tầng 4, thiện xạ. Tất nhiên là ông cũng không quên giới thiệu Hứa Thanh với đồng đội. Sau màn chào hỏi, ông vào thẳng vấn đề chính, thanh âm nghiêm túc vang lên. Lúc này đây, gọi các ngươi trở về sớm là bởi vì mùa xuân năm nay thu hoạch sớm, mảnh đất chúng ta giấu trong vùng cấm, có thể đi hái trước. Ý kiến của các ngươi như thế nào? Mục tiêu là thất diệp thảo để đổi lấy thanh trần đan, cả đội đồng ý. Tuy nhiên, khi bàn đến việc Hứa Thanh đi cùng, thập tự tỏ vẻ nghi ngại nói, luyện thể tầng 2, quá yếu, mang theo chỉ tổ vướng chân. Đáp lại sự khinh thường đó, Hứa Thanh chỉ buông một câu lạnh băng, không cảm xúc. Ta có thể. Sáng sớm hôm sau, cả đội xuất phát. Tại cổng doanh trại, không khí căng thẳng tột độ khi cả đội chạm trán tiểu đội huyết ảnh. Tên đội trưởng huyết ảnh đang ngồi trên xác một con sói hoang. Đây chính là tai mắt của Loan Nha, gã vừa gặm sống chân sói vừa buông lời nhục mạ. Tiểu tao móng, tạp chủng ngươi nuôi, chất lượng thì không tệ, không biết thì trên người ngươi sẽ có hương vị như thế nào nhỉ? Đáp lại sự khiêu khích, Lôi Đội chỉ gọi tên thập tự. Ngay lập tức, một mũi tên xé gió lên trời, bắn hạ con đại bàng trinh sát của đối phương, khiến một thành viên huyết ảnh thủ huyết trọng thương do phản phệ. Sau màn dàn mặt, nhóm Lôi Điện tiến thẳng vào cấm khu. Cấm khu hiện ra âm u với cây cối vặn vẹo như lệ quỷ. Dưới sự chỉ dẫn của các thành viên, Hứa Thanh học được cách bôi bùn trộn dịch thằn lằn lên người để che giấu hơi thở, tránh né những nơi lá cây khô héo và đi vào nơi có phân hung thú. Trong lúc di chuyển, thập tự lạnh lùng nhắc nhở, lưu ý điểm dị hóa của ngươi. Trong cấm khu, dị chất rất nồng đậm, phải luôn luôn chú ý. Một khi sự dị hóa vượt qua tiêu chuẩn, không ai có thể cứu. Khi đoàn người đi sâu vào rừng được một canh giờ, Loan Nha đột ngột quát khẽ, im lặng. Từ trong bóng tối, hàng trăm đôi mắt đỏ ngầu hiện ra, đó là bầy hắc lân lang, mỗi con đều có linh năng tầng 2. Lôi Đội hét lớn, rút lui theo đội hình, ta cản hậu. Chiến thuật vừa đánh vừa lùi được triển khai, Lôi Đội bùng nổ linh năng, Man quỷ dùng sức mạnh cơ bắp nghiền nát đầu sói, Loan Nha và thập tự hỗ trợ từ xa. Khi thập tự đã kiệt sức rút về, bầy sói điên cuồng lao tới. Từ trong góc tối, Hứa Thanh bước ra, thế chỗ đồng đội, ánh mắt hắn không chút dao động. Đến lượt ta. Nói rồi, nam chính của chúng ta lao vào bầy sói, cây tăm sắt trong tay hóa thành tử thần, mỗi nhát đâm đều xuyên thủng đầu sói, tinh huyết nhuộm đỏ toàn thân hắn. Dù liên tục bị thương, nhưng nhờ khả năng hồi phục của thủy tinh tím, hắn càng đánh càng hăng. Một mình cầm chân cả đàn thú dữ, chứng kiến một màn này, Lôi Đội và thập tự quan sát từ xa cũng phải chấn động. Tuy nhiên, linh năng của Hứa Thanh cũng đã bắt đầu cạn kiệt. Thủy tinh màu tím trong ngực hắn dù có khả năng khôi phục thể lực và chữa lành vết thương da thịt thần tốc, nhưng lại không thể bù đắp lượng linh năng đã tiêu hao. Điểm dị hóa trên cánh tay hắn bắt đầu đau nhức dữ dội do việc hấp thu linh năng lẫn tạp chất từ môi trường. Đúng lúc này, Lôi Đội quát lớn, tiểu hài tử, rút lui. Hứa Thanh không ham chiến, lập tức nghe lệnh lùi lại phía sau để nhường chỗ cho đồng đội. Nhưng ngay trong khoảnh khắc hắn vừa lùi bước, từ trong bầy sói, một con hắc lân lang đặc biệt nhảy vọt lên. Con sói này khác biệt với đồng loại, đôi mắt nó không đỏ ngầu hoàn toàn mà có một bên mắt màu đen kịt mang theo sự quỷ dị. Nó điên cuồng lao thẳng vào Hứa Thanh. Phản xạ của Hứa Thanh cực nhanh, trong mắt hắn hàm mang lóe lên, cây tăm sắt trong tay hóa thành một vệt tinh huyết đỏ lòm cắm xuyên qua đầu con sói trong chớp mắt. Hắn toan rút lui tiếp, nhưng đột nhiên dưới ánh nắng loang lổ trên mặt đất, hắn nhìn thấy một cảnh tượng rợn người. Cái bóng của con hắc lân lang vừa ngã xuống kia không nằm yên mà dường như đang vặn vẹo. Nó tách khỏi quy luật tự nhiên, trườn nhanh trên mặt đất và lao thẳng về phía chân Hứa Thanh. Mọi thứ diễn ra quá nhanh, khiến nam chính của chúng ta không kịp né tránh. Cái bóng kỳ quái đó va chạm vào cơ thể hắn. Ngay lập tức, Hứa Thanh cảm thấy toàn thân chấn động, một luồng ý niệm tà ác khó diễn tả bằng lời xâm nhập vào cơ thể hắn, mang theo sự lạnh lẽo và ghê rợn kinh người. Nhưng ngay trong tích tắc ngàn cân treo sợi tóc đó, viên thủy tinh màu tím vẫn luôn làm im lìm trong ngực hắn bỗng nhiên phản ứng dữ dội, nó chấn động mạnh, bộc phát ra một luồng khí lạnh buốt giá từ bên trong. Luồng khí lạnh này lao đi như một cơn lốc, cuốn phăng cái ý niệm tà ác vừa xâm nhập kia, rồi nhanh chóng hút ngược trở lại vào bên trong viên thủy tinh. Cảm giác bị tà ác xâm chiếm biến mất nhanh như khi nó đến, thủy tinh màu tím cũng lập tức khôi phục trạng thái bình lặng như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Hứa Thanh sững sờ trong giây lát,
nhưng bản năng sinh tồn khiến hắn không dám chần chừ suy nghĩ. Hắn tiếp tục lùi nhanh về phía sau, toàn bộ quá trình quỷ dị này diễn ra chỉ trong một cái chớp mắt, nhanh đến mức cả lôi đội đang lao tới ứng cứu lẫn thập tự ở trên cao đều không hề hay biết. Đến đây thì cũng hết tập 3 Quang Âm Trinh Ngoại. Liệu rằng chuyện gì đã xảy ra? Viên thủy tinh màu tím ẩn chứa bí mật gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.